Mối quan hệ giữa Trung Quốc và Đài Loan trong những ngày qua quả nhiên đúng với câu nói đừng dồn ai vào bước đồng cùng. Đáp lại những động thái chèn ép ngang ngược của Trung Quốc, Đài Loan tổ chức tập trận bắn đạn thật, kiểm tra khả năng đối phó khi bị Trung Quốc tấn công. Câu chuyện nhân quyền của người Duy Ngô Nhị vẫn chưa đi đến hồi kết khi mà mới đây một quan chức của Liên Hiệp Quốc ẩn ý cho rằng Trung Quốc không cho tổ chức này tiếp cận Tân Cương. Mới đây nhất về quan hệ Mỹ-Trung, một nhóm giáo sư của Đại học Stanford gồm 150 người đã đề nghị Mỹ dừng chương trình săn gián điệp Trung Quốc trong giới học thuật. Gác lại vụ thử tên lửa, Mỹ vẫn để ngỏ khả năng đối thoại với Triều Tiên. Quay lại với tình hình ở Afghanistan, vẫn là câu chuyện hứa thật nhiều của Taliban. Mới đây Liên Hiệp Quốc phê phán lực lượng này nói được nhưng không làm được trong việc bảo vệ quyền phụ nữ. Minh chứng là Taliban cấm phụ nữ làm việc chung với nam giới. Các tin tức đáng chú ý khác, Singapore thảo luận về dự luật ngăn chặn các thế lực thù địch nước ngoài. Thủ tướng Israel thăm Ai Cập đặt nền móng cho quan hệ vững chắc. Các chuyên gia môi trường cho rằng Trung Quốc nên ngừng xây dựng thêm các nhà máy điện than. Nhà máy thu CO2 lớn nhất của thế giới bắt đầu hoạt động ở Iceland. Quý vị và các bạn đang theo dõi FBNC Thế giới hôm nay và bây giờ là nội dung chi tiết. Thưa quý vị, vào ngày 13 tháng 9 vừa qua, Cơ quan Phòng vệ của Đài Loan đã bắt đầu cuộc tập trận bắn đạn thật Han Kuang kéo dài 5 ngày nhằm kiểm tra năng lực phòng thủ của hòn đảo trong trường hợp xảy ra xung đột với Trung Quốc. Đây là cuộc tập trận được tổ chức hàng năm kể từ năm 1984 diễn ra trên đảo chính của Đài Loan cũng như là các đảo lân cận. Theo thông tin từ Cơ quan Phòng vệ Đài Loan, cuộc tập trận Hán Quang bao gồm các cuộc diễn tập ở những đảo nhỏ ngoài khơi sẽ bắt đầu bằng việc kiểm tra khả năng phối hợp y tế của lực lượng phòng vệ Đài Loan trong việc đối phó với các cuộc tấn công sinh hóa mô phỏng từ quân đội Trung Quốc. Ngoài ra, quan chức của cơ quan này còn cho biết các lực lượng cũng sẽ được kiểm tra khả năng bảo toàn sức mạnh chiến đấu để đối phó với cuộc tấn công toàn diện từ phía Trung Quốc. Tham gia cuộc tập trận lần này có máy bay chiến đấu Mirage 2000 và tiêm kích F-16V, cũng như máy bay cảnh báo sớm trên không E-2K và máy bay săn ngầm P-3C. Những loại máy bay chiến đấu này sẽ được điều từ căn cứ phía Tây Đài Loan đến căn cứ không quân Jiashan nằm ở phía đông hòn đảo để trú ẩn tạm thời nhằm bảo toàn sức mạnh chiến đấu trước khi phát động cuộc tấn công đáp trả. Trong khi đó, lực lượng phòng vệ trên biển và trên bộ sẽ được huấn luyện khả năng bảo toàn chiến đấu bằng cách triển khai tàu chiến và xe tăng đến các căn cứ được chỉ định từ căn cứ ban đầu để chuẩn bị tấn công. Trong những ngày diễn tập tới đây, lực lượng phòng vệ Đài Loan sẽ tiến hành kiểm tra khả năng sẵn sàng tác chiến vào ban đêm và các khả năng phòng không trên bộ và trên biển của lực lượng này. Các cuộc tập trận sẽ bao gồm các bài kiểm tra khả năng của lực lượng phòng vệ trong việc đáp trả cuộc tấn công phủ đầu từ quân đội Trung Quốc, bao gồm cả cuộc đột kích vào văn phòng lãnh đạo của hòn đảo. Trên Facebook, nhà lãnh đạo Đài Loan Thái Anh Văn cho biết cuộc tập trận thường niên Hán Quang đã tạo thành một nền tảng vững chắc cho an ninh của hòn đảo. Cuộc tập trận diễn ra trong bối cảnh quân đội Trung Quốc đã liên tục cho máy bay quân sự xâm nhập vào vùng nhận dạng phòng không do Đài Loan thiết lập. Đỉnh điểm là vào ngày 5 tháng 9, cơ quan phòng vệ của hòn đảo báo cáo 19 máy bay của Trung Quốc, gồm các máy bay ném bom có khả năng mang theo vũ khí hạt nhân, đã bay vào ADIZ của Đài Loan. Theo Reuters, mới đây, Cao ủy Nhân quyền Liên Hiệp Quốc, bà Michelle Bachelet phát biểu tại buổi khai mạc Hội đồng Nhân quyền hôm thứ Hai ở Geneva, Thụy Sĩ cho rằng bà rất lấy làm tiếc vì không thể báo cáo tiến độ về vấn đề vi phạm nhân quyền của Trung Quốc tại khu tự trị Tân Cương vì bà không có quyền tiếp cận nơi này. Tuy nhiên, bà nhấn mạnh rằng văn phòng của bà vẫn đang hoàn thiện các việc đánh giá các thông tin sẵn có và sẽ công khai trong thời gian tới. Mới đây, một nhóm giáo sư gồm 150 giáo sư thuộc Đại học Stanford vừa đề nghị Bộ Tư pháp của Mỹ dừng tìm kiếm gián điệp của Trung Quốc tại các trường đại học ở Mỹ theo chương trình sáng kiến Trung Quốc từ thời cựu Tổng thống Donald Trump. Nhóm giáo sư cho rằng sáng kiến Trung Quốc đang gây tổn hại cho tính cạnh tranh về nghiên cứu và công nghệ của Mỹ và đang củng cố những định kiến làm gia tăng quan ngại về phân biệt đối xử dựa trên sắc tộc. Theo báo The Hill, trong một bức thư ngỏ gửi cho Bộ trưởng Tư pháp Mỹ ông Merrick Garland hồi tuần trước, 150 giáo sư của Đại học Stanford đã yêu cầu ông dừng tìm kiếm gián điệp Trung Quốc tại các trường đại học ở Mỹ theo chương trình sáng kiến Trung Quốc từ thời cựu Tổng thống Donald Trump. Trong bức thư, giáo sư viết, trong nhiều trường hợp, phản ứng cấp liên bang dường như không phù hợp. Trong vài trường hợp thì các đặc vụ liên bang liên quan đến chương trình sáng kiến Trung Quốc đã khởi tố các nhà nghiên cứu mà không có bằng chứng vững chắc.
Sáng kiến Trung Quốc được bắt đầu vào năm 2018 nhằm chống lại hoạt động gián điệp từ Trung Quốc, nhưng bị chỉ trích vì điều tra những cá nhân châu Á dựa trên cáo buộc sai. Hồi tháng 6, một đặc vụ liên bang đã thừa nhận việc cáo buộc sai một giáo sư gốc Trung Quốc làm gián điệp. Vào ngày 13 tháng 9 vừa qua, Phó phát ngôn viên của Nhà Trắng bà Karine Jean-Pierre cho biết Mỹ vẫn để ngỏ đối thoại và ngoại giao với Triều Tiên, dù vụ phóng tên lửa mới đây của Bình Nhưỡng bị cho là gây ra mối đe dọa cho các đồng minh của Washington trong khu vực. Bà khẳng định lập trường của chúng tôi không thay đổi, chúng tôi vẫn sẵn sàng tiếp xúc và đàm phán với Triều Tiên để hướng tới mục tiêu phi hạt nhân hóa hoàn toàn bán đảo Triều Tiên. Trước đó, hãng thông tấn của Trung ương Triều Tiên KCNA đưa tin nước này đã thực hiện thành công các vụ phóng tên lửa hành trình tầm xa thế hệ mới vào các ngày 11 đến ngày 12 tháng 9 sau 2 năm nghiên cứu. Tên lửa bắn trúng mục tiêu ở cách xa khoảng 1.500 km trước khi rơi xuống vùng biển quốc tế. Các chuyên gia cho rằng tên lửa do Triều Tiên mới phát triển này giống loại tên lửa hành trình tầm xa Tomahawk của Mỹ hay Hunmore 3C của Hàn Quốc. Với những gì Taliban đang làm, một quan chức Liên Hợp Quốc mới đây đã lên tiếng nói rằng Taliban đã không giữ lời hứa được đưa ra trước đó về việc đảm bảo quyền lợi cho phụ nữ cũng như là không trả thù người của chính quyền Afghanistan cũ. Trong một thông báo mới đây, cao ủy nhân quyền Michelle Bachelet cho biết, trái ngược với điều mà Taliban từng cam kết sẽ duy trì quyền của phụ nữ, nữ giới Afghanistan đang dần bị loại khỏi cộng đồng chỉ trong 3 ngày vừa qua. Bà Bachelet nói thêm có một số thông tin cho rằng trẻ em gái trên 12 tuổi ở một số nơi ở Afghanistan đã bị cấm ra đường, trong khi phụ nữ bị yêu cầu ở nhà. Điều này khiến nhiều người gợi nhớ đến thời kỳ cai trị hà khắc của Taliban trong thời gian 1996 đến 2001. Bên cạnh đó, quan chức Liên Hiệp Quốc cũng nêu ra các cáo buộc Taliban thất hứa khi nhiều người từng làm việc cho các tổ chức nước ngoài bị khám xét nhà. Một số nhân viên của Liên Hiệp Quốc thì bị tấn công và đe dọa. Trước thực trạng trên, bà Bachelet kêu gọi xây dựng một cơ chế giám sát nhân quyền tại Afghanistan như một hành động quyết liệt và cứng rắn, tương xứng với mức độ nghiêm trọng của cuộc khủng hoảng như hiện nay. Sau khi nắm quyền kiểm soát đất nước từ hôm 15 tháng 8, Taliban tuyên bố ân xá cho toàn bộ quan chức chính phủ Afghanistan cũ, đồng thời kêu gọi những người này quay lại làm việc. Lực lượng này còn cam kết rằng sẽ tôn trọng và bảo đảm quyền lợi của phụ nữ trong khuôn khổ luật Sharia. Sau lời thông báo về việc cấm nam nữ học chung tại các trường đại học, thì mới đây, Taliban tiếp tục đưa ra những quy định khắc nghiệt cho nữ giới Afghanistan. Theo đó, thì phụ nữ nước này sẽ không được phép làm việc cùng với nam giới. Phát biểu trong một cuộc phỏng vấn hôm 14 tháng 9, ông Wahidullah Hashimi, nhân vật cấp cao trong Taliban cho biết lực lượng này đã có kế hoạch sẽ áp dụng luật Sharia tại Afghanistan, bất chấp những áp lực từ cộng đồng quốc tế như hiện nay. Ông Hashimi nêu rõ, chúng tôi đã đấu tranh suốt gần 40 năm qua để đưa hệ thống luật Sharia đến Afghanistan. Sharia không cho phép nam giới và nữ giới đến gần nhau hay ngồi chung trong một không gian, họ không thể làm việc cùng nhau. Như vậy, nếu bộ luật này được áp dụng, phụ nữ Afghanistan sẽ bị cấm làm việc trong các văn phòng chính phủ, ngân hàng, công ty truyền thông cũng như nhiều nơi khác. Hiện vẫn chưa rõ phát biểu của ông Hashimi phản ánh chính sách của chính phủ mới Afghanistan ở mức độ nào, khi nó có vẻ như đi xa hơn so với những gì mà một số quan chức khác tuyên bố công khai. Đến nay, việc đảm bảo quyền phụ nữ tại Afghanistan vẫn đang là một vấn đề nóng, được cộng đồng quốc tế rất quan tâm. Điều này có thể tác động trực tiếp đến các nguồn viện trợ nước ngoài dành cho quốc gia Tây Nam Á này, nơi đang dần chìm sâu trong cuộc khủng hoảng kinh tế. Mặc dù được bổ nhiệm làm Phó Thủ tướng chính quyền lâm thời Taliban, thế nhưng số phận hiện tại của ông Mullah Baradar vẫn còn là một bí ẩn khi ông vẫn chưa xuất hiện trước truyền thông. Có nhiều lời đồn đoán cho rằng nhà lãnh đạo này đã chết trong một cuộc đấu súng với phe nhóm đối lập. Tuy nhiên, Taliban mới đây đã lên tiếng chính thức phủ nhận thông tin trên. Trong một bài đăng trên trang mạng xã hội Twitter, người phát ngôn của Taliban, ông Zulail Sahin cho biết ông Mullah Baradar, Phó Thủ tướng được chỉ định hồi tuần trước, vẫn còn sống và khỏe mạnh. Ông Sahin nêu rõ ông Baradar đã chia sẻ một đoạn audio phủ nhận thông tin bị giết hoặc bị thương trong một cuộc đụng độ. Ông ấy nói rằng đó là thông tin hoàn toàn vô căn cứ. Cũng nhân dịp này, Taliban còn công bố một đoạn video ghi lại hình ảnh Phó Thủ tướng của chính phủ lâm thời Afghanistan tham dự các cuộc họp ở Kandahar, nhưng lại không nói rõ lúc nào. Trong suốt thời gian gần đây, việc ông Baradar vắng mặt đã làm dấy lên không ít tin đồn ông đã chết sau cuộc đụng độ với thủ lĩnh mạng lưới Haqqani, Sirajuddin Haqqani. Lực lượng này hoạt động ở khu vực gần biên giới với Pakistan. Theo truyền thông địa phương, những tiếng súng vang lên ở thủ đô Kabul tối hôm 10 tháng 9 là có liên quan đến những xung đột giữa ông Baradar và nhóm nổi dậy Haqqani do bất đồng về việc giải quyết tình trạng tại thung lũng Panjshir.
Những gói hàng viện trợ dành cho Afghanistan đã được đưa lên máy bay của hãng hàng không Qatar Airways ở Doha vào ngày 13 tháng 9 vừa qua. Dự kiến là chúng sẽ được vận chuyển đến Afghanistan nhằm hỗ trợ người dân quốc gia Tây Nam Á trước nguy cơ đối mặt với khủng hoảng nhân đạo. Qatar hiện là tâm điểm của thế giới về tình hình Afghanistan. Đến hiện tại, thì quốc gia này được coi là nước duy nhất có thể giao tiếp với chính quyền mới ở Kabul, nhờ vào niềm tin xây dựng với Taliban trong nhiều năm qua. Cũng vì thế mà Qatar đang đóng vai trò nhà trung gian công bằng, trung lập trong cả ngoại giao lẫn chiến dịch sơ tán công dân nước ngoài do Mỹ dẫn đầu. Trước đó, thì chiếc máy bay của Qatar Airways đã mang theo 113 hành khách từ Kabul đến Doha vào hôm 9 tháng 9. Đây là chuyến bay đầu tiên chở người nước ngoài rời khỏi Afghanistan kể từ sau khi Mỹ hoàn tất chiến dịch di tản. Bên cạnh đó, thì thủ đô Doha ở Qatar cũng là nơi đặt văn phòng chính trị của Taliban, địa điểm diễn ra các cuộc đàm phán giữa Washington và Taliban với kết quả là thỏa thuận Mỹ rút quân khỏi Afghanistan. Dẫn lời từ luật sư của cựu cố vấn nhà nước Myanmar, bà Aung San Suu Kyi, hãng tin Reuters cho biết mặc dù vẫn còn mệt, nhưng nữ chính trị gia đã tham gia phiên tòa xét xử vào hôm 14 tháng 9, một ngày sau khi bà không thể xuất hiện tại tòa vì lý do sức khỏe. Sau 2 tháng tạm hoãn do đại dịch Covid-19, Tòa án thuộc chính quyền quân sự Myanmar đã mở lại phiên tòa xét xử bà Aung San Suu Kyi, cố vấn nhà nước của chính quyền dân sự Myanmar, từ ngày 14 tháng 9. Người phụ nữ 76 tuổi, từng đạt giải Nobel Hòa bình, đang phải đối mặt với 10 tội danh khác nhau, bao gồm sở hữu các thiết bị bộ đàm bất hợp pháp, vi phạm quy định phòng chống Covid-19 trong chiến dịch bầu cử năm 2020, nhận hối lộ hay cả vi phạm bí mật quốc gia. Các luật sư của bà đã bác bỏ mọi cáo buộc. Bà Suu Kyi và các lãnh đạo khác thuộc chính quyền dân sự của Myanmar đã bị bắt giữ kể từ ngày 1 tháng 2 sau cuộc đảo chính. Một số đồng minh lo ngại rằng bà Suu Kyi sẽ còn bị giam giữ trong nhiều năm vì các thủ tục pháp lý kéo dài. Vào hôm thứ Hai vừa qua, Tổng thống Nga Vladimir Putin đã tiếp đón và có cuộc hội đàm với người đồng cấp Syria ông Bashar al-Assad tại thủ đô Moscow. Tại đây, thì ông Putin cũng không ngần ngại chỉ trích những lực lượng nước ngoài đang ở Syria mà không có sự ủy quyền của Liên Hiệp Quốc. Được biết, đây là cuộc gặp lần đầu tiên của hai nhà lãnh đạo kể từ năm 2015 đến nay. Các lực lượng nước ngoài đang triển khai ở Syria mà không theo quyết định của Liên Hiệp Quốc là một rào cản đối với sự thống nhất của quốc gia Trung Đông này. Đây là nhận định của Tổng thống Nga Vladimir Putin đưa ra với người đồng cấp Syria Bashar al-Assad trong cuộc hội đàm ngày 13 tháng 9 tại Điện Kremlin. Điều này mâu thuẫn với luật pháp quốc tế và cản trở những nỗ lực của ban lãnh đạo hợp pháp tại Syria nhằm củng cố đất nước, tiến lên trên con đường khôi phục với tốc độ khả thi. Bên cạnh đó, ông Putin nhấn mạnh những nỗ lực chung của hai nước đã mang lại những kết quả nhất định, đặc biệt trong các lĩnh vực như viện trợ nhân đạo, thương mại và kinh tế. Trong nửa đầu năm nay, kim ngạch thương mại song phương đã tăng gấp 3,5 lần. Nga cũng hỗ trợ Syria trong phòng chống đại dịch Covid-19 với đợt vận chuyển đầu tiên vaccine Sputnik V và Sputnik Light được thực hiện. Ngày 13 tháng 9, Bộ Nội vụ của Singapore đưa dự luật các biện pháp đối phó sự can thiệp từ nước ngoài ra thảo luận trước Quốc hội. Dự luật nhằm ngăn chặn các ý đồ từ nước ngoài nhằm tác động xấu đến chính trị trong nước. Theo Straits Times, Bộ Nội vụ Singapore mới đây cho biết đảo quốc nhỏ bé của họ rất dễ bị tổn thương trước sự can thiệp từ nước ngoài, bởi Singapore là một xã hội đa dạng và cởi mở, có sự kết nối kỹ thuật số cao. Do đó, dự luật ngăn chặn các ý đồ từ nước ngoài sẽ trao cho chính phủ nước này một loạt các công cụ để chống lại những tác nhân thù địch. Theo đó, giới chức Singapore sẽ có quyền yêu cầu các nhà cung cấp dịch vụ Internet và mạng xã hội cung cấp thông tin người dùng, gỡ bỏ các nội dung trên mạng và khóa tài khoản người dùng. Bộ Nội vụ Singapore nêu rõ, dự luật này nhằm mục đích ngăn chặn các thế lực thù địch nước ngoài có ý đồ tung thông tin sai lệch về các vấn đề chính trị trong nước, gây chia rẽ bằng các vấn đề gây tranh cãi liên quan đến sắc tộc và tôn giáo. Và những quy định này không áp dụng đối với người dân Singapore bày tỏ quan điểm cá nhân của họ về các vấn đề chính trị, trừ khi họ là đại diện cho một tổ chức nước ngoài. Vào chiều ngày 13 tháng 9 vừa qua, Thủ tướng Israel Naftali Bennett và Tổng thống Ai Cập Abdel Fattah el-Sisi đã có cuộc gặp tại thành phố Sharm el-Sheikh bên bờ Biển Đỏ, đánh dấu chuyến thăm chính thức đầu tiên tới Ai Cập của người đứng đầu chính phủ Israel trong một thập niên qua. Và theo tuyên bố thì do văn phòng chính phủ của Israel công bố trước khi Thủ tướng nước này lên đường về nước, ông Bennett khẳng định cuộc gặp với nhà lãnh đạo Ai Cập là quan trọng và diễn ra hết sức suôn sẻ. Hai bên đã thảo luận các biện pháp nhằm làm sâu sắc và tăng cường hợp tác, trong đó chú trọng việc mở rộng quy mô trao đổi thương mại song phương cũng như là một loạt các vấn đề khu vực và quốc tế. Đề cập một loạt các thỏa thuận bình thường hóa quan hệ mà Israel ký năm 2020 với các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất UAE.
Bahrain và Morocco. Ông Bennett nêu rõ Israel đang mở cửa với các nước trong khu vực và có cơ sở cho sự công nhận này là Hiệp định Hòa bình giữa Israel và Ai Cập. Mới đây, Thủ tướng Đức Angela Merkel đã đến Albania để tham dự một cuộc họp với các quốc gia Tây Ban Can. Trong đó, bà bày tỏ sự ủng hộ của Đức đối với việc Serbia gia nhập vào Liên minh châu Âu. Tuy nhiên, nhà lãnh đạo sắp mãn nhiệm của Đức thừa nhận rằng con đường phía trước sẽ có rất nhiều thách thức. Thủ tướng Đức Angela Merkel đã đến Albania vào thứ Ba 14 tháng 9. Đây sẽ là một trong những chuyến công du nước ngoài cuối cùng của bà tại nhiệm sở, để gặp gỡ các nhà lãnh đạo của các nước Tây Ban Can. Thủ tướng Albania Edi Rama đã đón tiếp Thủ tướng bằng nghi thức quân sự. Theo văn phòng báo chí chính phủ Đức, chuyến thăm thủ đô Tirana của Albania đã bắt đầu bằng cuộc gặp với Thủ tướng Edi Rama để thảo luận về các vấn đề song phương, về kinh tế cũng như các câu hỏi về việc Albania gia nhập Liên minh châu Âu. Trước đó, một ngày tại Serbia, bà Merkel cho biết các nước Tây Ban Can còn một chặng đường dài phía trước để đạt được tư cách thành viên EU, nhưng bà rất mong muốn điều đó diễn ra. Sau cuộc hội đàm với ông Rama, bà đã tiếp tục dùng bữa cùng với 6 lãnh đạo cấp cao khác, trọng tâm vẫn là hợp tác khu vực. Xin được chuyển sang các thông tin liên quan đến lĩnh vực môi trường. Thưa quý vị, vừa qua, các nhà lập pháp tại Nghị viện của châu Âu đã kêu gọi các nhà lãnh đạo Liên minh châu Âu tiếp tục đưa ra các đề xuất để chống biến đổi khí hậu, trong bối cảnh Nghị viện sắp tổ chức đàm phán để đưa vấn đề cắt giảm khí nhà kính trở thành luật. Vào tháng 7 năm nay, Ủy ban châu Âu, cơ quan chịu trách nhiệm soạn thảo các chính sách của EU, đã công bố một loạt các dự luật với mục tiêu chính là cắt giảm 55% lượng khí thải nhà kính vào năm 2030 so với 40 năm trước. Các đề xuất bao gồm cải cách thị trường carbon, cấm bán ô tô chạy xăng và dầu diesel từ năm 2035. Mỗi đề xuất sẽ được 27 quốc gia EU và Quốc hội thương lượng kỹ lưỡng và quy trình có thể mất tới 2 năm. 56 trong số 67 nhà lập pháp thuộc Nghị viện châu Âu cho biết trong một bức thư gửi tới Ủy ban rằng biến đổi khí hậu là mối quan tâm hàng đầu của đa số công dân EU và họ muốn có những hành động cụ thể ngay từ bây giờ. Cộng đồng doanh nghiệp cần có thời hạn rõ ràng và các dự đoán để đưa ra quyết định đầu tư ngay hôm nay, chứ không phải trong 10 năm nữa. Theo báo cáo được Ủy ban Liên Chính phủ về biến đổi khí hậu IPCC của Liên Hợp Quốc công bố vào ngày 9 tháng 8, biến đổi khí hậu đang diễn ra phổ biến, ngày càng gia tăng và mạnh mẽ. Vì vậy, một số tác động này hiện nay là không thể đảo ngược, ít nhất là vào thời điểm hiện tại. Vào ngày 13 tháng 9, Tổng thống Mỹ Joe Biden đã thăm các bang của miền Tây nước Mỹ. Mục đích chính của chuyến thăm này là để truyền tải mạnh mẽ chính sách của ông đối với vấn đề biến đổi khí hậu và đầu tư lớn cho cơ sở hạ tầng. Trong chuyến thăm đến các bang miền Tây nước Mỹ, Tổng thống Joe Biden đã thúc đẩy dự luật trị giá hàng nghìn tỷ đô la nhằm làm mới và nâng cấp cơ sở hạ tầng của nước Mỹ, qua đó có khả năng ứng phó tốt hơn với biến đổi khí hậu. Trong khuôn khổ chuyến thăm, ông Biden đã đến thành phố Boise thuộc bang Idaho thăm một trung tâm điều phối cứu hỏa, gặp gỡ những người lính cứu hỏa tham gia công tác dập lửa trong đợt cháy rừng nghiêm trọng tàn phá khu vực này. Ông cũng thực hiện chuyến bay khảo sát khu rừng bị thiêu rụi ở phía bắc bang California. Giới khoa học cho rằng hiện tượng ấm lên toàn cầu do con người gây ra đang làm trầm trọng thêm tình trạng biến đổi khí hậu, với những đợt cháy rừng xảy ra thường xuyên hơn và có mức độ tàn phá lớn hơn. Phát biểu ngày 13 tháng 9 trước người dân tại thành phố Sacramento, thủ phủ bang California, Tổng thống Biden nhấn mạnh trong suốt nhiều năm qua, các nhà khoa học đã cảnh báo rằng thời tiết sẽ ngày càng trở nên khắc nghiệt hơn. Ông khẳng định mỗi đô la Mỹ được chi cho năng lực chống chịu tốt sẽ giúp tiết kiệm tới 6 đô la Mỹ khi đám cháy tiếp theo không lan rộng, qua đó giúp cứu sống thêm nhiều người. Đầu tư để chống biến đổi khí hậu cũng tạo ra những việc làm được trả lương cao. Và ngược lại, nếu không có các hành động đủ quyết liệt, sẽ có nhiều việc làm bị mất đi do những tác động đối với các chuỗi cung ứng và các ngành nghề. Theo Reuters, mới đây, Mỹ và Liên minh châu Âu đã nhất trí cùng nhau đặt mục tiêu cắt giảm khoảng 1/3 lượng khí metan vào cuối thập niên này. Đồng thời, hai bên cũng đang thúc đẩy các nền kinh tế lớn khác trên toàn thế giới cùng tham gia để chung tay bảo vệ môi trường. Trong bối cảnh Mỹ và EU đang tìm cách khích lệ các nền kinh tế lớn khác trên thế giới để giải quyết vấn đề khí hậu, mới đây hai bên đã cùng nhau nhất trí với một hiệp ước cắt giảm khoảng 1/3 lượng khí metan vào cuối thập kỷ này. Sự thống nhất này diễn ra khi Hội nghị thượng đỉnh về khí hậu do Mỹ chủ trì sắp được tổ chức vào tháng 11 tới tại Glasgow, Scotland. Đây được xem là sự kiện có thể tác động đáng kể đến ngành năng lượng, nông nghiệp và chất thải ra môi trường. Khí metan là nguyên nhân lớn nhất gây ra biến đổi khí hậu sau carbon dioxide và đang phải đối mặt với sự giám sát chặt chẽ hơn khi nhiều nước trên thế giới đang tìm cách để hạn chế sự nóng lên toàn cầu ở mức 1,5 độ.
Đây là một mục tiêu của thỏa thuận khí hậu Paris. Để bắt đầu hành động, Mỹ và EU vào cuối tuần này sẽ đưa ra cam kết chung để giảm phát khí thải metan ít nhất là 30% vào năm 2030. Mỹ và EU cũng liệt kê ra danh sách hơn 20 quốc gia mà họ muốn cùng tham gia cam kết này, trong đó có Trung Quốc, Nga, Ấn Độ, Brazil, Ả Rập Xê Út, ngoài ra còn có Na Uy, Qatar, Anh, New Zealand và Nam Phi. E3G, một tổ chức nghiên cứu về biến đổi khí hậu hoạt động để thúc đẩy quá trình chuyển đổi toàn cầu sang một tương lai carbon thấp, mới đây cho biết Trung Quốc đã thu hẹp 74% đường ống của các dự án điện than kể từ khi thực hiện thỏa thuận Paris về biến đổi khí hậu. Tuy nhiên như vậy vẫn là chưa đủ, mà theo E3G, Trung Quốc nên cấm hoàn toàn việc xây dựng thêm các dự án mới. Theo South China Morning Post, mới đây, E3G, một tổ chức nghiên cứu về biến đổi khí hậu cho biết Trung Quốc không nên tiếp tục xây dựng thêm các nhà máy điện than. Tổ chức này cũng cho biết thêm, mặc dù Trung Quốc đã thu hẹp 74% đường ống của các dự án điện than kể từ khi thực hiện thỏa thuận Paris về biến đổi khí hậu, nhưng với tình hình biến đổi khí hậu như hiện nay thì bấy nhiêu vẫn là chưa đủ. Khi các dự án nhà máy điện than trên khắp thế giới đã gần như bị cắt giảm đi đáng kể, thì tại Trung Quốc, nơi chiếm đến một nửa công suất sản xuất điện than trên toàn cầu, lại đưa vào vận hành 76% công suất vào năm ngoái, tăng từ mức 64% trong năm 2019. Thưa quý vị, Orca, một nhà máy thu CO2 lớn nhất thế giới mới đây, đã chính thức đi vào hoạt động ở Serbia với công suất hút lên đến 4.000 tấn CO2 mỗi năm, và công nghệ này được hy vọng sẽ trở thành một công cụ quan trọng trong cuộc chiến chống biến đổi khí hậu của con người. Công ty khởi nghiệp Glamworks AG của Thụy Sĩ chuyên về công nghệ thu giữ CO2 từ không khí đã hợp tác cùng công ty lưu trữ carbon Carbfix của Iceland để xây dựng và phát triển một nhà máy thu CO2 lớn nhất thế giới. Cơ sở này tên Orca bắt đầu đi vào hoạt động từ ngày 8 tháng 9 vừa qua tại Iceland với cơ chế hút khí thải CO2 trực tiếp từ không khí và lắng lượng khí này xuống lòng đất. Theo kế hoạch, nhà máy có thể hút tới 4.000 tấn CO2 mỗi năm, tương đương với lượng khí thải của 790 chiếc ô tô. Theo Cơ quan Năng lượng Quốc tế IEA, trong năm 2020, toàn cầu đạt 31,5 tấn khí thải CO2. Hiện có khoảng 15 nhà máy thu khí thải trực tiếp đang hoạt động trên toàn thế giới, hút được hơn 9.000 tấn CO2 hàng năm. Việc lọc khí thải trực tiếp từ không khí được giới khoa học đánh giá là công cụ quan trọng trong cuộc chiến chống biến đổi khí hậu. Nguyên nhân gây ra nhiều đợt nắng nóng, thảm họa cháy rừng, lũ lụt cũng như mực nước biển dâng cao. Thế nhưng công nghệ này hiện nay vẫn còn rất mới và tốn kém. Các nhà phát triển hy vọng sẽ có thể giảm chi phí xây dựng công nghệ thu CO2 bằng cách mở rộng quy mô khi nhiều doanh nghiệp và người tiêu dùng đang tìm cách giảm lượng khí thải carbon. Thưa quý vị, vừa qua, mạng lưới liên bang Đức Bundesnetz cho biết cơ quan này có 4 tháng để hoàn tất giấy phép hoạt động của hệ thống đường ống khí đốt dòng chảy phương Bắc 2 sau khi đã nhận đủ hồ sơ cần thiết từ công ty khí đốt Nord Stream 2 AG. Sau khi hoàn tất việc kiểm tra thì Bundesnetz sẽ gửi dự thảo quyết định cấp phép lên Ủy ban châu Âu EC để xem xét. Trong thông báo, Bundesnetz nêu rõ Nord Stream 2 AG đã nộp đơn xin chứng nhận là nhà vận hành truyền tải độc lập theo cấp 1 từ 10 cho đến 10E của đạo luật công nghiệp năng lượng và hiện đã nộp tất cả các tài liệu cần thiết. Thời gian tính từ ngày 8 tháng 9 và Bundesnetz có 4 tháng kể từ ngày này để dự thảo quyết định và chuyển cho Ủy ban châu Âu. Sau đó, EC sẽ đưa ra ý kiến trước khi gửi lại cho Bundesnetz để đưa ra quyết định cuối cùng và Bundesnetz sẽ phải xem xét đầy đủ ý kiến của EC. Theo hãng tin Reuters, một cơ quan quản lý chống độc quyền của Hàn Quốc vừa đưa ra quyết định phạt Google, gã công nghệ khổng lồ đến từ Mỹ với số tiền gần 177 triệu đô la Mỹ, với cáo buộc ngăn cản các nhà sản xuất điện thoại thông minh địa phương tùy chỉnh hệ điều hành Android của hãng này. Ủy ban Thương mại Công bằng Hàn Quốc KFTC hôm 14 tháng 9 cho biết Google đã cản trở sự cạnh tranh thị trường bằng các yêu cầu đối tác phải đồng ý thỏa thuận chống phân mảnh AFA trước khi ký các hợp đồng cho phép họ truy cập Android và cửa hàng ứng dụng của Google. Tại thị trường smartphone ở Hàn Quốc, hệ điều hành của Google đang chiếm thị phần lớn, vượt mặt iOS của Apple. Với cáo buộc trên, Google phải nhận án phạt 177 triệu đô la Mỹ. Trong một tuyên bố sau đó, gã khổng lồ công nghệ Mỹ cho biết họ sẽ không kháng cáo. Thế nhưng, Google lại cảnh báo rằng phán quyết của KFTC đã bỏ qua những lợi ích mà khả năng tương thích của Android mang lại, cũng như sẽ khiến người tiêu dùng mất đi lợi thế được hưởng từ hệ điều hành này. Án phạt dành cho Google được cơ quan Hàn Quốc đưa ra 2 tuần sau khi Quốc hội nước này thông qua dự luật cấm những công ty sở hữu ứng dụng thống trị thị trường, bắt các nhà phát triển ứng dụng phải dùng hệ thống thanh toán độc quyền của họ. Luật này cũng hạn chế việc thu phí hoa hồng nhắm đến Google hay Apple, những công ty tính phí lên đến 30% cho các giao dịch.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin FBNC Thế giới hôm nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi. Còn bây giờ chúng ta sẽ đến với các bản tin khác trên kênh truyền hình FBNC.